Video này mình sẽ hướng dẫn cho bạn cách để chúng ta có thể sử dụng Saber để tạo hiệu ứng ánh sáng chạy vòng tròn như thế này đây. Trước tiên mình sẽ nói Saber là gì các bạn. Saber đó là một cái plugin hoàn toàn miễn phí trong After Effects. Thì để có thể cài đặt Saber thì các bạn hãy lên Google và các bạn hãy search Saber plugin ở đây. Thì ở đây cái trang Video Copilot bạn hãy nhấp vào đây và chúng ta sẽ tải miễn phí hoàn toàn cái plugin nhé. Bạn nhấp xuống đây và download plugin này đối với Windows và bản của Apple luôn nha. Và sau khi mà các bạn cài đặt cái Saber này thành công á, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta có thể tạo hiệu ứng với Saber này như thế nào. Trước tiên là ở trong phần mềm After Effects, trước tiên thì mình sẽ tạo một cái composition mới. Đây mình sẽ nhấp vào New Compo và mình sẽ chọn cái size của nó là 1920 1080, mặc định là Full HD nha các bạn. Ở đây mình sẽ để frame rate là 30 frame một giây và duration thì tùy video của các bạn. Ở đây mình sẽ để là 1 phút nha. Và mình sẽ nhấp vào OK đây. Sau khi mình đã tạo composition xong thì bây giờ mình sẽ tải lên cái video để mình chuẩn bị chỉnh sửa nha. Thì ở đây mình đã có sẵn một cái footage là một cái footage về một chiếc xe và cái bánh xe như thế này đây. Và đây chính là cái footage của nó. Thì bây giờ mình sẽ kéo cái vị trí thanh timeline này đến khoảng 10 giây thôi. Mình không cần làm nhiều nha, khoảng 10 giây thôi. Và mình sẽ bấm phím N và mình sẽ nhấp chuột phải vào cái thanh này và chọn Trim to Work Area để mình chỉ làm việc trong cái vùng chọn này thôi nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ nhấp vào layer footage này và mình sẽ nhân đôi layer này lên bằng cách là mình sẽ nhấp Ctrl D. Và bây giờ mình chỉ chỉnh sửa dựa trên cái video mà mình vừa nhân đôi lên thôi nha các bạn. Trước tiên để có thể tạo được hiệu ứng Saber đó thì mình phải đi một cái đường path xung quanh cái bánh xe này. Thì để có thể tạo được cái đường path, trước tiên thì mình sẽ nhấp vào cái công cụ Ellipse Tool ở đây. Ok, mình sẽ giữ đồng thời phím Shift và chuột trái và mình sẽ kéo ra một cái vòng tròn như thế này. Khi bạn giữ phím Shift thì bạn sẽ kéo được một cái vòng tròn. Nhưng nếu như bạn không giữ phím Shift thì nó sẽ tạo ra một cái hình ellipse như thế này. Thì ở đây cái bánh xe nó vòng tròn cho nên mình sẽ giữ phím Shift nha. Và mình sẽ tiếp tục giữ thêm cái phím Space, tức là cái phím cách đó các bạn, để mình có thể di chuyển được cái vị trí này. Bạn giữ đồng thời cả ba phím này để chúng ta có thể di chuyển vào đúng cái vị trí mà mình mong muốn. Khi mình đã đưa vào đúng khớp rồi thì mình sẽ buông đồng thời cả ba phím ra. Ok, và bạn có thể lăn chuột giữa để chúng ta có thể phóng to cái đường path này lên. Và bây giờ mình có thể xem và mình có thể chỉnh sửa lại bằng cách là mình sẽ chọn cái công cụ đó là Selection Tool, phím tắt là chữ V nha. Và mình sẽ quét vào đây, mình quét vào cái ô path này và mình sẽ di chuyển đến cái vị trí mà mình mong muốn. Mình sẽ giữ phím Space ở trên bàn phím để mình có thể chuyển thành công cụ Move Tool để mình di chuyển nè. Đây, và tiếp tục mình sẽ dùng cái này để mình quét và mình sẽ di chuyển cái thanh path này, cái điểm path này nha, giữ Space để di chuyển này. Ok, và khi mình đã thấy được cả các điểm này nó nằm đúng trên cái vòng tròn mà mình mong muốn, cái vị trí đó rồi á. Ok, bây giờ mình sẽ nhấp vào đây và chọn là Fit để chúng ta có thể phóng to đủ màn hình nha. Mình sẽ chọn lại công cụ Selection Tool. Bây giờ để có thể gán tất cả những cái điểm này đúng vào cái vị trí của các bánh xe khi mà chúng ta play video như thế này. Ok, vậy thì chúng ta sẽ mở cái tab ở đây là Checker nha. Đây mình sẽ mở cái tab Checker này lên. Và tiếp theo là bạn hãy bấm vào cái mask này. Khi bạn bấm vào cái mask thì tự động nó sẽ hiện cái Checker ở bên đây ra để chúng ta check tự động. Nếu như bạn bấm vào cái layer này thì nó sẽ mất nhưng nó không hiện ra nhé. Bây giờ mình sẽ bấm vào cái mask này và nhớ chúng ta hãy kéo cái timeline đến cái vị trí đầu tiên để chúng ta có thể check từ cái vị trí đầu tiên này trở về sau. Và để có thể check được, chúng ta hãy nhấp vào nút play về phía bên phải ở đây. Và khi mà mình bấm play thì tự động bạn thấy các điểm này tự động nó sẽ check. Bạn có thể bấm một lần nữa để cho nó đứng lại và chúng ta phóng to lên để chúng ta xem các cái vị trí này nó đã đúng với cái đường trên bánh xe chưa. Nếu như giả sử nó chưa có đúng thì chúng ta có thể tùy chỉnh lại ngay lúc này luôn. Bây giờ mình thấy chỗ này nó hơi lệch một tí này, mình sẽ phóng to nè. Và mình sẽ sử dụng cái công cụ Selection Tool này và mình sẽ quét cái điểm path này và mình sẽ kéo xuống một tí xíu. Đấy. Ở đây cũng vậy, mình sẽ quét và mình kéo về phía bên trái một tí. Và bây giờ bạn hãy tùy chỉnh các điểm này cho nó phù hợp đúng trên cái đường vòng tròn này nhé. Đấy. Rồi tiếp theo mình sẽ phóng to ra. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục ở vị trí này, chúng ta tiếp tục bấm nút play để cho nó check một lần nữa nhé. Và mỗi lần check như thế này bạn hãy check một đoạn nhỏ nhỏ và chúng ta sẽ tùy chỉnh lại cái chỗ này. Đấy. Và mình sẽ tiếp tục làm như thế cho đến khi mà chúng ta hết cái đoạn video này luôn nhé.
Ok, và đây chỉ là video hướng dẫn cho các bạn, cho nên mình sẽ check khoảng 3 giây thôi để cho tiết kiệm thời gian nhé các bạn. Sau khi mà chúng ta check xong á, thì mình sẽ để cái vị trí đúng cái vị trí thành timeline là 3 giây này, hoặc là mình có thể ở đây nhấp vào đây và mình gõ là 300 enter. Ok, thì nó sẽ đúng vào vị trí 3 giây và mình sẽ bấm phím N trên bàn phím để chúng ta có thể trim lại cái vị trí này. Chúng ta nhấp chuột phải và nhấp vào cái thanh này và chọn trim curve để chúng ta chỉ làm việc trên cái vùng 3 giây này thôi nha các bạn. Thì bây giờ các bạn có thể check lại thử, chúng ta quét này thì ngay lúc này bây giờ các đường path nó đã đi đúng cái vị trí của cái bánh xe khi mà cái camera nó di chuyển như thế này nha. Ok, vậy thì tiếp theo chúng ta chỉ cần thêm cái saber vào nữa là xong thôi các bạn. Để thêm vào cái saber vào đây á, thì mình sẽ nhấp vào cái footage ở trên đây, cái layer này, và mình sẽ thêm cái effect là saber. Thì ở đây mình có cài một cái plugin thì nó để chúng ta có thể nhanh chóng để chúng ta thêm cái hiệu ứng vào, hoặc là một cách khác á, là bạn có thể nhấp vào cái mục effect ở đây và mình sẽ chọn là cái saber, và các bạn hãy nhấp vào đây và bạn kéo vào trong đây thì nó cũng tương tự như vậy nha các bạn. Ở đây sau khi mình đã thêm được cái effect saber vào trong đây rồi á, thì hiện tại bạn thấy nó có một cái đường line, đó là cái mặc định của cái thằng saber này. Thì để cho cái line này nó nằm trên cái vị trí của cái đường path mà chúng ta làm á, thì các bạn hãy vào cái mục customize core nè, ở mục core type á, ở đây đang là saber và bạn hãy chuyển nó thành là layer mask nha. Khi bạn chuyển thành layer mask thì tự động nó sẽ dính vào trong cái mask mà các bạn đã mask vào trong cái layer này. Ví dụ đây là cái mask, đây cái mask 1 này các bạn, là cái mask chúng ta hồi nãy mà chúng ta đi checker đấy. Ok, vậy thì làm sao để chúng ta loại bỏ cái viền đen, cái màn hình đen này. Ok, để loại bỏ màn hình đen này các bạn hãy vào trong cái mục là render setting nha. Ở đây bạn hãy kéo xuống dưới ở cái mục là composite setting nè, nó đang chế độ là black, tức là màu đen, cho nên các bạn sẽ thấy cái màn hình đen như thế này. Thì nếu như bạn chuyển thành transparent, khi chúng ta chuyển transparent thì tự động nó trở thành trong suốt nha. Thì chúng ta có thể thấy được cái video gốc của chúng ta ở đây. Như vậy là chúng ta đã áp được hiệu ứng saber vào trong cái bánh xe này rồi. Đây, để tôi cho các bạn xem thử nha. Đấy. Vậy thì làm sao để cho cái vòng tròn này nó chạy xung quanh cái bánh xe này? Thì rất là đơn giản. Ở đây các bạn hãy kéo xuống dưới cái mục là Customize Core này. Đây, bật cái này lên này. Và trong đây nó có cái mục là Star Size và Star Offset. Bây giờ bạn có thể kéo thử nha. Khi mà tôi kéo cái này, đấy, tôi kéo cái này Star Size về vị trí 0 thì tự động nó sẽ còn khoảng một nửa cái vùng ánh sáng như thế này. Và bây giờ cái mục Mask Evolution này, nếu như mà tôi kéo cái vị trí này, tự động các bạn sẽ thấy là nó đang di chuyển xung quanh cái bánh xe, xung quanh cái đường path mà chúng ta đã tạo. Mình sẽ bấm Ctrl Z để quay trở lại nhé. Bây giờ chúng ta hãy kéo cái thanh timeline về cái vị trí đầu tiên, và mình muốn cho nó chuyển động xung quanh cái bánh xe này, mình sẽ đi keyframe cho nó. Để keyframe được cái Mask Evolution này, trước tiên mình kéo thanh timeline về vị trí 0 và mình sẽ click vào đây một cái, và sau đó mình sẽ kéo đến cái vị trí cuối cùng mà mình muốn nó chuyển động. Ví dụ ở đây sau 3 giây, từ 0 đến 3 giây, mình muốn cái vòng này nó chuyển động 3 vòng thì mình sẽ nhấp vào đây cái chỗ ít nè bạn, không ít nè, tức là số vòng. Ở đây mình sẽ chọn là 3 vòng thì tự động. Bây giờ mình sẽ quay lại từ đầu nha. Đây, và mình sẽ cho play này thì tự động cái ánh sáng bây giờ nó đã chuyển động xung quanh cái đường path 3 vòng trong khoảng thời gian là 3 giây nhé. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn các cái hiệu ứng ánh sáng của thằng saber này. Thì ở đây ở cái mục reset này, chúng ta nhấp vào và nó có rất là nhiều cái reset để bạn có thể lựa chọn. Ví dụ ở đây electric là điện này. Đấy. Hoặc là ở đây là fire tức là lửa. Hoặc là ở đây là meteor tức là sao băng ấy. Và bạn cũng có thể nhấp vào cái raw color để chúng ta có thể đổi bất kỳ một cái màu nào mà chúng ta mong muốn nha. Đây. Ok, ví dụ như ở đây mình sẽ chọn cái hiệu ứng đó là solar. Đây, mình sẽ chọn cái hiệu ứng là solar và mình sẽ để cái màu mặc định là màu cam này luôn, và mình sẽ cho nó chạy thử nha. Ở đây mục low intensity, cái mục này chúng ta dùng để tùy chỉnh tăng giảm cái vùng ánh sáng mà chúng ta muốn. Nếu bạn muốn nó low mạnh hơn thì bạn hãy tăng cái giá trị này tăng mạnh hơn. Ví dụ ở đây mình sẽ để giá trị là 80 nha. Còn nếu như bạn muốn cái phần đuôi của vùng ánh sáng này nó dài hơn hoặc là ngắn đi, bạn có thể tùy chỉnh cái phần size này. Đây, khi bạn kéo ngắn, bạn kéo tăng cái vị trí star size lên thì tự động nó sẽ tạo thành một cái vòng tròn gần xuyên suốt luôn. Ở đây mình muốn để giá trị là 0 nhé. Hoặc ở đây star offset, bạn cũng có thể tăng giảm để tùy chỉnh cái độ dài ngắn của cái đuôi ánh sáng này nè các bạn.
Bây giờ mình sẽ cho hiệu ứng này nó chạy thử nha. Như vậy thì chỉ với vài bước đơn giản, mình đã chia sẻ cho bạn cách để chúng ta có thể tạo hiệu ứng ánh sáng với plugin miễn phí trong After Effects, đó là plugin Saber. Plugin này chúng ta có thể làm được rất là nhiều cái ý tưởng, những cái idea hay. Hy vọng video chia sẻ này của mình sẽ hỗ ích cho các bạn. Nếu như bạn cảm thấy hữu ích và mong muốn được xem nhiều cái nội dung hay hơn thì hãy bấm đăng ký kênh và like video này. Mình sẽ chia sẻ thêm nhiều cái video, những cái tip, những cái mẹo làm những cái hiệu ứng đẹp hơn để chia sẻ cho các bạn miễn phí nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.